mặn nhạt tại tâm. Thông thường, lấy một muỗng muối đổ vào ly, nước sẽ rất mặn. Nhưng một muỗng muối đổ xuống hồ thì không vấn đề gì. Những phiền muộn của chúng ta cũng như muối, còn nước mặn hay nhạt, giống như khổ hay vui, đều phụ thuộc tâm lượng mình lớn hay nhỏ. Hạnh phúc đến từ cảm giác, vui vẻ là từ tâm thái, nhẹ nhàng là do lựa chọn. Sự việc dù đơn giản, nhưng suy nghĩ quá sâu, tính toán quá nhiều sẽ trở thành phức tạp, rồi vướng víu tay chân. Ngược lại, sự việc dù phức tạp thế nào, nếu biết xem nhẹ, bớt để tâm, cũng thành ra đơn giản, giải quyết dễ dàng. Cho nên, khi đối diện một số việc, mỉm cười là được, đừng quá nghiêm trọng. Có một vài người nhìn biết là được, không cần bận tâm. Ai thích biểu diễn thì mình vỗ tay, vạch trần cũng không có nghĩa gì. Người đã cho mình đúng thì xem như không thấy, đỡ mất công tranh luận. Bạn là ai không quan trọng, họ là ai cũng vậy thôi. Không thẹn với lòng là được, tùy duyên mà sống mới hay. Trong cuộc đời, rất nhiều người, nhiều việc, nhiều phân đoạn tình cảm không nên níu kéo. Cứ mỉm cười tiến về phía trước. Cởi mở một chút sẽ học được nhiều thứ. Tao nhã một chút sẽ càng tươi đẹp hơn. Sáng suốt một chút, nụ cười sẽ rạng rỡ, hạnh phúc hơn. Cảm ơn thời gian. Cảm ơn thời gian giúp tôi nhìn rõ khuôn mặt mỗi người bên cạnh. Ai chân thành thật lòng, ai phỉnh lừa giễu cợt. Cảm ơn thời gian giúp tôi cảm nhận được những điều quan trọng. Cao sang giàu có, rồi cũng trở về không. Lợi danh quyền thế vốn là giấc mộng ngắn. Chỉ có tình nghĩa và sức khỏe mới cần được trân trọng giữ gìn. Cảm ơn thời gian giúp tôi có những trải nghiệm quý giá, kinh qua nhiều câu chuyện tình đời, xem nhẹ nhiều vết thương thống thiết, để hôm nay có thể dùng trái tim đơn giản thực tập nếp sống biết ơn và tinh thần biết đủ. Cảm ơn thời gian dạy tôi biết nhiều điều trong giao tế. Khi qua lại với người, cần thận trọng lời nói. Lỡ phát sinh hiểu lầm nên bình tĩnh giải quyết. Đối với người giả dối, dù nhìn thấu cũng không nên nói tận. Gặp phải kẻ toan tính, dù biết rõ cũng không cần rêu rao. Rồi cũng có ngày thời gian đưa tất cả ra ánh sáng. Những nhân duyên đã gây tạo chắc chắn sẽ nhận được những hồi đáp tương xứng. Cảm ơn thời gian dạy tôi biết nhiều thứ. Không để những người và việc không đáng khiến mình hao tổn tâm trí, lãng phí thời gian và sức lực. Những gì thuộc về bạn, có chạy cũng không thoát. Bằng như đã không phải, dù có dành cả đời cũng không thể có được. Cảm ơn thời gian giúp tôi gặp được nhiều người, học được nhiều thứ, thọ hưởng sự ấm áp và cảm động, để bản thân trưởng thành và tiến bộ. Mạng sống ngắn ngủi, đời người vô thường. Hãy xem mỗi ngày đều là ngày cuối cùng được sống, để trân quý những việc cần nên làm, dành thời gian cho những người mình thương quý nhất. Ở đời, có một số việc phát sinh rồi chỉ có thể tiếp nhận. Có một số người quay lưng rồi chỉ có thể buông tay. Một vài đoạn đường chọn lựa rồi thì không thể quay đầu. Cuộc sống có những lúc bất lực như thế. Nếu nhìn thông sẽ thấy, có nhiều thứ mất đi
mà bình an hơn là có được. Vài niềm đau nhẫn một chút liền qua đi. Một số phiền phức nhẫn một chút là có thể giải quyết. Một vài lời nói nhẫn một chút thấy không cần tranh luận nữa. Một vài tình cảm nhẫn một chút lại không muốn tiếp tục. Một vài con người nhẫn một chút không buồn chờ đợi nữa. Người thương thật lòng sẽ muốn cùng nhau đi đến tương lai. Tình cảm chân thành không cần thể hiện mọi lúc mọi nơi, mà lặng im song hành theo năm tháng. Duyên phận tốt đẹp không đến từ những buổi tiệc được sắp đặt sẵn, mà ở lòng kiên định chấp nhận của hai người. Nếu thực sự có duyên, thời gian không gian đều không phải vấn đề. Bằng như đã vô duyên, dù gặp nhau mỗi ngày cũng không có ý nghĩa. Người ta thường nói, phải đến khi mất đi, chúng ta mới nhận ra mình từng có những gì. Thực tế thì bạn luôn biết những gì mình đang có, chỉ là ngỡ chúng sẽ không bao giờ mất đi mà thôi. Hãy tranh thủ tận hưởng mỗi việc nhỏ trong cuộc sống, vì mai này nhìn lại, bạn sẽ phát hiện ra kỳ thực chúng đều rất quan trọng. Có một vài thời khắc khi trở thành hồi ức rồi mới thấy hết sự quý giá. Thông thường khi bạn nỗ lực hết mình, người khác chưa chắc sẽ để tâm. Chỉ cần thôi cố gắng, người ta lại chú ý. Đôi khi trời không cho thứ bạn cần, không phải vì bạn không xứng đáng, mà là đã để dành cho bạn những điều tốt đẹp hơn. Sống đơn giản thì vui vẻ, nhưng đời này người vui vẻ cực ít. Phức tạp quá chỉ khổ tâm, vậy mà người đau khổ lại đầy rẫy. Rất nhiều phiền phức là bởi mình nghĩ trước tính sau, không chịu quyết đoán. Vậy nên những thứ cần cầm lên thì đừng do dự nữa. Những thứ cần buông xuống thì cũng hãy thẳng tay. Vì phải kết thúc điều cần kết thúc, mới khởi đầu được cái nên khởi đầu. Cuộc sống giống như một cây đàn, phím trắng là vui vẻ, phím đen là đau thương. Nhưng nên nhớ, chỉ khi hai phím trắng đen kết hợp mới thành ra giai điệu. Nếu không thử thách mình bằng những việc khó khăn, bạn không thể trở thành người tiến bộ được. Một người kinh qua nhiều con đường, giải quyết vô số việc phát sinh, mới nhanh chóng trưởng thành. Bất luận cuộc sống tầm thường thế nào, cũng cần phải đối diện. Đừng trốn tránh hoặc oán trách cuộc đời. Thời gian luôn vận chuyển, người đến đi tấp nập trong nhân gian. Đừng đánh mất cơ hội khiến cuộc sống mình trở nên có ý nghĩa. Chớp mắt là đã một đời. Cho dù có bao nhiêu tiếc nuối hay mỏi mệt, may mắn hay bất hạnh, những gì đã qua đều là quá khứ. Qua rồi thì nên buông xuống, lòng mới thanh thản được. Dù huy hoàng đến đâu, xuất sắc thế nào, gặp bao nhiêu trắc trở, bao nhiêu thất bại, nếu đã cố gắng hết sức rồi thì không có gì phải hối hận. Đời người có rất nhiều việc tự mình phải làm, rất nhiều điều chỉ bản thân mình cảm nhận. Lòng rộng thì đường thoáng, tâm hẹp thì khó thông. Làm người nên biết nghĩ đến nghĩa ân, làm việc đừng quá trọng lý mà quên tình. Một năm có 4 mùa, xuân, hạ, thu, đông, tuần tự xoay vần. Nhưng đời người thì không hề quay lại. Chỉ có thể một lần gieo hạt rồi thu hoạch hoa quả. Sao không cố gắng làm một vụ mùa tốt nhất? Đời người
cũng chỉ gói gọn trong 3 ngày: hôm qua, hôm nay và ngày mai. Hôm qua như nước chảy mây bay, qua rồi không thể trở lại. Hôm nay dù đang ở đây, nhưng cũng từng bước lùi vào quá khứ. Ngày mai sẽ đến, nhưng rồi cũng sẽ qua đi. Cứ thế, vừa chớp mắt đã là 1 năm, mới quay lưng đã hết một đời. Chỉ có buông bỏ hôm qua, trân trọng hôm nay, thì ngày mai mới không đến trong hối hận bẽ bàng. Cả đời nếu chỉ dùng tình cảm để sống, dễ lâm vào bi kịch. Nhưng nếu quá lý trí thì dễ trở thành lố bịch. Không có khúc khuỷu gập ghềnh đâu gọi là chinh phục. Không có phiền não khổ đau, sao gọi là cuộc đời. Trải nghiệm để trưởng thành. Có một số việc phát sinh rồi chỉ có thể đón nhận. Có một số người mất đi rồi chỉ có thể buông tay. Một số đoạn đường lựa chọn rồi chỉ còn cách bước tới. Rất nhiều thứ tốt đẹp đều đến từ sự chờ đợi, không phải do giành giật. Nên có lòng nhẫn nại nếu không muốn lỗi hèn với hạnh phúc. Hãy tận hưởng mọi việc lớn nhỏ phát sinh trong cuộc sống, vì ngày mai khi nghĩ lại, bạn sẽ nhận ra kỳ thực chúng đều rất quan trọng. Rất nhiều việc phải đợi đến khi trở thành hồi ức, mình mới ý thức được giá trị mà chúng mang theo. Nếu thực sự có duyên thì thời gian hay khoảng cách đều không phải vấn đề. Còn đã vô duyên thì dù có gặp rồi cũng mỗi người một hướng. Có lẽ một người cần đi qua rất nhiều đoạn đường, trải nghiệm nhiều vinh hoa và bao nỗi vất vả mới có thể trưởng thành. Khi nhìn rõ một người mà không nói ra, bạn sẽ hiểu được ý nghĩa của sự tha thứ. Không thích ai đó mà không trở mặt, bạn sẽ cảm nhận được đỉnh cao của sự tôn trọng. Một người trưởng thành không phải vì sống lâu, đi khắp nơi và kinh qua nhiều chuyện, mà bởi họ biết lúc nào cần buông xuống hoặc khoan dung để hạn chế sự đấu tranh giành giật. Ai trong lòng cũng từng gánh chịu ít nhiều nỗi đau khác nhau. Không phải vì đã qua nên không còn cảm giác, mà bởi họ biết có nói ra cũng không giải quyết được gì, chỉ làm bản thân yếu đuối hơn mà thôi. Có những vết thương không phải không quan tâm, mà ta hiểu chỉ có thể lặng im đối diện, tự nó sẽ bình phục. Trưởng thành là có thể giữ trọn nụ cười trong quá trình chuyển hóa, khổ đau trở thành hạnh phúc. Bất luận cuộc sống hiện tại có bao nhiêu điều tồi tệ, cũng cần dũng cảm đối mặt. Đừng nghĩ chuyện lẩn tránh, càng không nên nguyền rủa oán than. Vì tất cả là để bạn trưởng thành, cần biết cách tận dụng lấy. Một con người. Tôi tin rằng nhiều khi một mối quan hệ chấm dứt không phải bởi chúng ta thay đổi, mà là duyên phận đã không còn. Những câu chuyện nói hoài không xong thì nay đã hết. Những ấm áp từng có chỉ là chuyện ngày xưa. Những cảm xúc đã qua chỉ còn trong quá khứ. Không phải người trở mặt vô tình, cũng không phải do mình qua cầu rút ván. Chỉ là giữa chúng ta không còn những kiểu ước hẹn âm thầm như trước. Tôi cũng tin rằng con người ai cũng có mặt ích kỷ và một khoảng độ lượng. Một người rơi lệ là vì đâu? Một người đau là vì quan tâm. Một người quan tâm vì có tình cảm. Một người có tình cảm vì họ là một con người. Có tình cảm
có quan tâm, từng đau và rơi lệ, chứng tỏ bạn là một con người hoàn chỉnh. Nên nếu thấy mỏi mệt, hãy tha thứ cho mình, vì chúng ta cũng chỉ là một người bình thường, không cần phải tỏ ra mạnh mẽ đến bất khả xâm phạm. Đời người không có chướng ngại nào là không thể vượt qua. Mỗi người đều có những niềm vui và nỗi buồn cần chuyển hóa, những hạnh phúc và buồn đau cần đối diện. Sanh là chuyện đã rồi, sống là mình phải chọn. Hiểu đạo lý này, bạn sẽ có cách thích ứng của riêng mình. Thì thôi, nắng đã bỏ ngày, buồn chi em để hao gầy tháng năm. Thì thôi, chừ đã xa xăm, trách chi tình đã đang tâm phụ người. Không duyên không nợ trong đời, bước qua dòng lệ, lên đồi rong chơi. Dẫu buồn, mưa vẫn cứ rơi, hồn vô ưu giữa môi cười nắng lên. Thì thôi, chuyện cũ nên quên, đa mang đời chỉ riêng em giọt sầu. Thì thôi, chớ lo cưỡng cầu, thăng trầm tan hợp, vốn màu hư hao. Dòng đời một giấc chim bao, trăm năm ngó lại, một màu khói sương. Yêu người, yêu phụ phàng luôn, lây ta tỉnh mộng, vô thường đổi thay. Thì thôi, gạt những đắng cay, kiếp xưa tu vùng chưa đầy thiện duyên. Đâu ai mãi trách con thuyền, bỏ mình sang bến truân chuyên một đời. Biết chăng đây cõi luân hồi, hết vui rồi khổ, khổ rồi lại vui. Lòng vòng quanh quẩn tới lui, tình chưa mỏi mệt, ngược xuôi đường trần. Thì thôi chớ có ngại ngần, ngồi yên tĩnh lặng một lần nghe chuông. Tiếng này bỏ, giọt này buông, trời quang mây tạnh, tâm hồn nhẹ tên. Thế gian vạn sự chẳng bền, đời trăm nỗi khổ do mềm yếu thôi. Thôi thì về với đơn côi, nhìn sen tâm nở bên trời ngát hương. Mừng cho ai biết chữ buông, nẻo về hạnh phúc con đường tại tâm. Phù hợp là hạnh phúc. Trong cuộc sống có rất nhiều việc không phải cứ theo ý mình mới là tốt. Mặt trời không vì bạn không vui mà sớm mai không mọc. Ánh trăng cũng không vì bạn trách hờn mà cuối đêm không lặn. Bịt mắt mình lại không có nghĩa thế giới sẽ biến thành màn đêm tăm tối. Làm mờ mắt người cũng chưa chắc ánh sáng sẽ thuộc về riêng mình. Trên đời chỉ có búa rìu chưa đủ sắc bén, chứ không có loại cỏ cây nào là không thể đốn đi. Công việc chỉ có con người chưa nghĩ đến phương pháp, hoàn toàn không có gì là không thể làm thành. Nếu muốn, người ta sẽ nghĩ cách, còn không, họ sẽ tìm lý do. Cuộc sống như ly nước, dù nóng hay lạnh, nhiệt độ thích hợp là có thể uống được. Hương vị dù ngọt bùi hay cay đắng, chỉ cần hợp khẩu vị là ngon. Giai điệu dù nhanh hay chậm, hợp với thính giác là hay. Bốn mùa tuần hoàn, bất luận xuân, hạ, thu, đông, nếu hợp với tâm trạng thì đều là tốt đẹp. Tất cả chỉ cần thích hợp với bản thân, chính là hạnh phúc. Có hai con hổ, một con bị nhốt trong lồng,
một con ở ngoài hoang dã. Cả hai con hổ đều cho rằng hoàn cảnh sống của mình không tốt. Cả hai đều ngưỡng mộ đối phương. Chúng quyết định hoán đổi thân phận. Lúc đầu thì vô cùng vui vẻ, nhưng ít lâu sau, cả hai con đều chết. Một con chết vì đói, một con chết vì buồn phiền. Đôi khi, con người thường nhắm mắt làm ngơ với hạnh phúc đang có của mình, luôn nhìn vào hạnh phúc của người khác. Thật ra, những gì bạn đang có chính là thứ mà nhiều người khác đang ngưỡng mộ. An yên trong cuộc mộng. Thông thường, làm vạn việc tốt cũng không ai nhớ. Nhưng chỉ cần chúng ta phạm một sai lầm, thì ngay cả việc hít thở cũng sẽ bị soi xét. Cho nên làm người không cần quá để tâm đến cái nhìn của kẻ khác. Hãy sống vì ngày mai tươi đẹp, không hổ thẹn khi nghĩ về mình hôm nay. Thời gian là con đường một chiều, đã đi qua rồi thì không thể quay lại. Cuộc sống đôi khi rất giản đơn. Khi đã lựa chọn thì đừng nên hối tiếc. Con người nhiều lúc rất mâu thuẫn, mong muốn được cảm thông, nhưng cũng sợ người khác nhìn thấu. Trên đời có một số việc nghĩ nhiều thì đau đầu, nghĩ thông rồi thì đau lòng. Nếu ai đó có ý đợi, chắc chắn sẽ đợi được đến cùng. Còn người đã vô tình, thì khi bạn vừa quay lưng, đã vội nắm lấy bàn tay khác. Thật ra trên thế giới này, người nhìn bạn cười có thể rất nhiều, nhưng trong lòng thật sự có bạn thì lại rất ít. Nếu lỡ bị tổn thương trong quá khứ rồi thì thôi, dứt khoát đừng đưa gánh nặng đó đến tương lai. Cái đã chết đi thì không nên níu kéo, cũng đừng quá hoài vọng. Trưởng thành là một từ chất chứa những thương đau. Nó không hẳn chỉ là cái đạt được, mà chắc chắn phải đánh đổi đi nhiều thứ. Có những con đường chỉ có thể đi một mình. Khó khăn gian khổ không thể chia sẻ với bất kỳ ai. Hãy trân trọng những giây phút ấy, vì dù sao chúng ta cũng chỉ có một đời để sống. Hãy thôi ảo vọng xa xôi, không cần lo buồn chuyện đã qua, chẳng nên mơ mộng việc chưa tới. Hướng trọn tâm tư về hiện tại, giây phút này chính là bình an. Dặn lòng thôi nghĩ xa xôi. Sống ở đời, gặp lúc có lợi, nhớ đừng dành hết cho mình. Lợi lộc giành giật cả đời cũng không thể tận, biết đủ nên dừng. Dù bạn có lý, cũng đừng truy người đến cùng. Lý lẽ thế gian, dù tranh luận ngàn năm cũng không thể hết. Có đạt được chiến thắng, cũng mất đi sự lương thiện nhẹ nhàng. Cho dù bạn có tài năng vượt trội, cũng đừng bao giờ chế nhạo kẻ khác. So sánh người với người dễ làm tổn thương nhau. So sánh vật với vật dễ dẫn đến việc phải bỏ đi một thứ nào đó. Làm người, nếu tỏ ra quá khôn ngoan, xung quanh sẽ nghi ngại. Quá cầu toàn sẽ dễ gặp hiềm khích. Còn như quá kiêu ngạo sẽ bị người xa lánh. Suy nghĩ quá mức sẽ phát sanh phiền muộn. Để ý quá chi ly chỉ tự ám ảnh mình. Truy cầu quá nhiều mới khiến bản thân mỏi mệt. Chỉ khi nào trong lòng thấy hạnh phúc thì ngày tháng mới thông dong. Thân tâm tự tại mới thấy cuộc đời là đáng sống. Hãy trân trọng lấy những người bên cạnh, vì qua đời này rồi chưa chắc sẽ gặp lại. Tranh thủ tận hưởng niềm vui hiện tại, vì vừa chớp mắt có thể đã không còn. Những mẫu người nên trân trọng. Người thường chủ động chi tiền
không phải vì giàu có, mà bởi họ quan trọng tình nghĩa hơn tiền bạc. Người hay nhường quyền lợi cho kẻ khác, không phải vì khờ dại, mà bởi họ thẩm thấu được đạo lý sẻ chia. Người tình nguyện làm nhiều việc hơn tất cả, không phải vì ngốc nghếch, mà bởi họ có tinh thần trách nhiệm cao. Người mở lời xin lỗi trước, không phải vì thấy mình sai, mà bởi vì họ trân trọng mối quan hệ đó. Người ngỏ ý muốn giúp bạn, không phải vì mắc nợ, mà bởi họ xem bạn như một người thân thiết nhất. Những mẫu người này nếu có duyên được gặp trong đời, mong bạn hãy khéo léo giữ gìn. Đi qua những rối rắm cuộc đời. Cuộc sống không phải là chiến trường, nên không cần phải phân định thắng thua. Giữa người với người, nếu cảm thông tăng lên thì hiểu lầm sẽ giảm xuống. Giữa việc với việc, nếu nhường nhịn tăng lên thì đấu tranh sẽ giảm xuống. Có một số việc cần phải nhẫn, có một số người cần phải nhường, không thể tranh giành thấp cao. Không nhất thiết phải cầu xin sự tán đồng và thấu hiểu của ai cả, vì mỗi người đều có quan điểm và cá tính riêng. Chúng ta thường quá xem trọng bản thân, mới có chuyện lo buồn về việc được mất, rồi cho rằng người khác không hiểu mình. Thật ra, làm người cần phải biết xem nhẹ cá nhân, giảm một chút tự ngã và đặt mình vào vị trí người khác để nghĩ, sẽ thấy cuộc đời dễ thương hơn rất nhiều. Cho nên mới nói, càng mở lòng ra thì niềm vui càng lớn, bao dung càng rộng, sẽ nhận được càng nhiều. Đừng bàn luận chuyện sau lưng người khác, cũng không cần quá để tâm đến những lời đồn thổi về mình. Vì một người vô dụng thì không có gì để nói, càng xuất sắc sẽ càng bị để ý và bị bình phẩm. Ở đời, nhận lỗi là một dạng thành thật, còn bỏ qua là một kiểu phong độ. Nếu bạn gửi đi thành thật mà không nhận được phong độ, chứng tỏ đối phương có phần tầm thường và thô tục. Miệng lưỡi người khác chúng ta không thể khống chế được. Việc dễ dàng nhất là giữ cho mình một tấm lòng nhẹ nhõm, rồi bước qua những rối rắm cuộc đời. Làm thế nào để hạnh phúc? Ở đời có được ắt có mất. Không phải lúc nào bạn cho đi cũng nhận được ngay sự hồi đáp. Cuộc sống luôn có cách vận hành riêng của nó. Tương lai luôn ở phía trước, chỉ cần ta mạnh chân bước tới. Hãy chấp cho mình đôi cánh tự do, bước qua những đớn đau và hệ lụy để làm một người vui vẻ. Hãy quên đi năm tháng và tuổi tác. Đừng để thời gian khiến ta trở nên già cỗi. Cho dù bao nhiêu tuổi, chỉ cần cảm thấy tinh thần còn trẻ là được. Vượt qua sự cám dỗ của danh lợi, vì chúng vốn là vật ngoài thân và có hạn. Thường ai cũng muốn mình có một chút danh tiếng, một chút lợi lộc, rồi tranh nhau giành lấy. Rồi khi không được như ý, lại quay sang oán trách cuộc đời không công bằng với mình. Thật ra, sống một cuộc đời đơn giản và bình thường mới là hạnh phúc lớn nhất. Và bất kỳ ai cũng nên có một người bạn. Tài sản không thể làm bạn với ta cả đời, mà bạn hữu đôi khi trở thành tài sản cả đời của ta. Tốt hơn hết là có một tri kỷ. Lúc cảm thấy lẻ loi, có thể tìm đến nói vài ba câu. Nhưng việc có một người bạn đúng nghĩa thực sự không hề dễ dàng, nên xem trọng chất lượng trong kết giao bạn bè. Xây dựng một nơi nương tựa trong chính mình. Khi gặp chuyện phiền não, hãy lắng lòng yên tĩnh, cho mình một không gian
để tâm trí bình lặng lại. Nhìn những cánh hoa dại bên đường, dù bé nhỏ, cũng đua nhau khoe sắc, tô điểm cho đời. Thế giới cũng bỗng chốc trở nên tươi đẹp hơn. Nghĩ một cách lạc quan, sống một đời hạnh phúc. Bà lão 92 tuổi, nhỏ nhắn, gọn gàng, sáng nào trước 8 giờ cũng ăn mặc chỉnh chu, với mái tóc uốn hợp thời và gương mặt được trang điểm kỹ lưỡng. Thậm chí mắt bà gần như không thấy gì cả. Chuyển tới nhà dưỡng lão hôm nay. Người chồng đã đi cùng bà 70 năm, vừa mới qua đời. Bà cần phải chuyển tới đây. Sau nhiều giờ ngồi chờ kiên nhẫn ở sảnh nhà dưỡng lão, bà mỉm cười nhẹ nhàng khi được thông báo phòng của bà đã sẵn sàng. Khi bà điều khiển khung hỗ trợ đi lại tới phía thang máy, tôi chỉ cho bà bản hướng dẫn về căn phòng của bà, kể cả những tờ giấy có đục lỗ được treo trên cửa sổ. Tôi thích căn phòng. Bà biểu lộ với niềm phấn khởi của đứa bé lên 8 được cho một con thú bông. Bà chưa nhìn thấy phòng mà, bà đợi cháu tí nhé. Cũng đâu có ảnh hưởng gì, bà đáp. Hạnh phúc là điều cháu quyết định trước cả khi nó đến. Ta thích căn phòng hay không phải vì đồ gỗ được bày biện thế nào. Nó đã hiện sẵn trong đầu ta, và ta quyết định là ta sẽ thích nó. Đó là quyết định ta thực hiện mỗi sáng thức dậy. Ta có một lựa chọn. Ta có thể nằm nguyên ngày trên giường, tính từng rắc rối đang có với các bộ phận trong cơ thể mà không còn hoạt động, hoặc ra khỏi giường và cảm ơn những bộ phận còn hoạt động. Mỗi ngày là một tặng phẩm. Ngày nào chưa nhắm mắt là ngày đó ta luôn để tâm vào ngày đang tới và những ký ức đẹp. Bà tiếp tục giải thích. Tuổi già như tài khoản ngân hàng, cháu rút ra từ những gì cháu đóng góp vào. Vì vậy, ta khuyên cháu nên đóng thật nhiều hạnh phúc vào tài khoản ngân hàng ký ức. Cảm ơn sự đóng góp của cháu vào ngân hàng ký ức của ta. Ta vẫn tiếp tục đóng vào tài khoản. Bà mỉm cười rồi nói tiếp. Hãy nhớ 5 nguyên tắc đơn giản để được hạnh phúc sau đây. Giữ con tim khỏi hận thù, để đầu óc không âu lo, sống giản dị, cho nhiều hơn, mong đợi ít hơn. Một lần kia, giọt nước mắt hỏi thầm ngọn sóng. Bạn và tôi cùng vị mặn giống nhau. Bạn hạnh phúc vỗ về trên bãi cát. Kiếp đời tôi nhỏ xuống cõi lòng đau. Vì là sống tôi xóa nhòa tất cả, bao đau thương cùng trăn trở muộn phiền. Bạn rơi rớt bên ngoài, trong giữ lại, nên xuân về hồn vẫn cứ đông miên. Tuy chúng ta có cùng nhau vị mặn, song cách mình đón nhận chuyện khác nhau. Đời bể khổ, ta có quyền không khổ. Biết bỏ, buông, tôi vượt thoát u sầu. Vì hy vọng đã nhuốm màu tuyệt vọng, vì sum vầy đã ẩn giấu chia xa, vì thần tượng nên một ngày vỡ mộng, vì mãi tìm nên hạnh phúc chẳng nhìn ra. Đời lắm lúc không như mình mong đợi, ước mơ nhiều, hiện thực được bao nhiêu. Bạn cứ mãi xây lâu đài trên cát, rồi trưng trưng những mất mát trong chiều. Giọt nước mắt thân hình tuy rất nhỏ, nhưng nỗi niềm có thể ví trùng dương. Và đợt sống mang thân hình vĩ đại, mối đau đời nhỏ bé tợ như sương. Những hạt giống trên cánh đồng
tâm. Một người sống có vui vẻ hay không, hạnh phúc hay không, then chốt là nằm ở tâm, chứ không phải là thân thể, không phải những thứ được và mất mỗi ngày. Quyết định tâm trạng của chúng ta vốn không phải là người khác, mà là chính bản thân chúng ta. Tâm của mỗi một người tựa như một cánh đồng, gieo nhân lành sẽ thu được quả lành, gieo nhân xấu sẽ thu được quả xấu. Nếu bạn có thể vui vẻ mà sống trọn mỗi ngày, khiến cho sinh mệnh của bạn tự nhiên khỏe mạnh, giống như cây cỏ ngoài đồng, hoặc tỏa hương, nở rộ giống như những đóa hoa, thế thì toàn bộ giới tự nhiên sẽ chúc mừng bạn. Đúng là như vậy, bởi vì vui vẻ có thể khiến con người ta trở nên duyên dáng xinh đẹp, còn thù hận, oán trách, đau khổ lại chỉ có thể khiến con người ta trở nên xấu xí hơn mà thôi. Tướng do tâm sinh, nụ cười chính là một mặt gương sáng của tâm hồn, chiếu rọi hết thảy hạt giống được gieo trồng trong tâm. Nếu trong tâm bạn có hạt giống vui vẻ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nụ cười. Nếu trong tâm bạn có hạt giống đau khổ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi đau thương. Nếu trong tâm bạn có hạt giống trách móc, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi oán hận. Nếu trong tâm bạn chứa đầy hạt giống tình thương, thế thì quả được trổ ra nhất định là lòng khoan dung. Nếu trong tâm bạn có tà ác, thế thì quả được trổ ra nhất định là sự sa ngã trụy lạc. Có câu nói, chúng ta không thể thay đổi được thời tiết, nhưng có thể thay đổi được tâm trạng của mình. Bạn không cần phải cảm thấy phiền não bởi trời lúc nào cũng mưa, bởi vì trời mưa chúng ta có thể không cần phải đi tránh nắng. Bạn cũng không cần phải lo lắng bởi cái nắng cháy da, bởi vì ánh mặt trời sáng rực sẽ không khiến bạn dẫm phải vũng bùn lầy. Ai ơi, mở cánh cửa lòng để cho trời đất mênh mông hiện vào, đón bình minh rất ngọt ngào, an lành trên mỗi tế bào thân tâm. Chấp nhận sự tương đối. Chúng ta ban đầu đến thế giới này là vì không thể không đến, cuối đời rời đi cũng vì không thể không đi. Còn đoạn đời ở giữa là tùy mỗi người lựa chọn. Mỗi người có một lối sống riêng. Có người xem tiền của, con cháu, ái tình, hơn thua là nguồn sống. Có kẻ lấy cảm ơn, vui vẻ, khoan dung, biết đủ làm kim chỉ nam. Do sự lựa chọn khác nhau mà kết quả cuộc đời cũng không ai giống ai. Lúc trẻ có thể muốn rất nhiều thứ, khi nằm trên giường bệnh muốn lo cũng không được. Sự lo lắng sẽ chuyển sang bên cạnh. Bạn bè thân thích sợ bị mượn tiền, cha mẹ lo con không qua khỏi, bạn đời sợ phải liên lụy ốm đau, lãnh đạo lo không ai làm việc, liền gấp rút tìm người thay thế. Bác sĩ sợ bạn không đủ tiền, vừa kê toa thuốc vừa nhắc nhở viện phí. Lúc này có khó chịu hay kiêu kỳ cũng không làm gì được. Cho nên khi còn khỏe mạnh, nhất định phải biết chăm sóc bản thân, tranh thủ sống cuộc đời mình mong muốn. Ai ở đời cũng không dễ dàng gì. Ngọt bùi cay đắng, buồn vui có đủ. Có thể biến cuộc đời đau khổ thành lãng mạn, chuyện thế gian bạc bẽo thành những mối thâm tình, thì mới gọi là bản lĩnh. Vì thế gian này đâu có gì là hoàn mỹ. Mặt trời đứng bóng liền ngã về phía tây,
mặt trăng vừa tròn là chuyện khuyết. Cho nên cảnh tươi đẹp nhất vẫn là khi hoa chưa nở tròn, trăng chưa tròn vành. Cảm giác thiếu một chút mới trở thành vĩnh hằng, không hoàn mỹ mới gọi là nhân thế. Biết chấp nhận thì không gì trở thành vấn đề, như người biết cúi đầu thì không va vào khung cửa, chịu nhường đường mới khỏi phải bon chen. Lòng cầu thị thì sẽ nhanh tiến bộ, tâm biết đủ luôn hạnh phúc tròn đầy. 3 câu thần chú buông bỏ muộn phiền. Một ngày chợt nhận ra, có một số người nếu không chủ động tìm, họ chẳng bao giờ hỏi đến bạn. Nhờ vậy mà hiểu hơn ai mới thực sự quan tâm đến mình. Thời gian làm không ít người rời xa ta. Ai có thể ở lại đến tận sau cùng, hãy nhớ trân trọng. Ngày trước cứ ngỡ tính kiên trì sẽ khiến mình mạnh mẽ, lớn lên rồi mới hiểu, buông xuống được càng giúp ta thêm vững vàng. Muốn khóc cứ khóc, cười được cứ cười. Đừng để sự hư ảo cuộc đời biến mình thành giả tạo. Cứ sống theo ánh nhìn kẻ khác chỉ khiến bạn lạc lối trên con đường của chính mình mà thôi. Nếu lỡ gặp phiền muộn, hãy nhớ lấy 3 câu thần chú này. Đừng bận tâm, không sao đâu, rồi sẽ qua. Cảm ơn. Cảm ơn những tháng mùa đông, biết ngày xuân đến ấm nồng ban mai. Cảm ơn thất bại đắng cay, để cười mãn nguyện hôm nay công thành. Cảm ơn từ chối đoạn đành, để ta dấn bước thực hành trải qua. Cảm ơn lời lẽ xót xa, từ nay biết sẽ thốt ra những gì. Cảm ơn tiếng bất tiếng chì, hiểu lòng nhân thế chẳng vì bận tâm. Cảm ơn ngày đó lạc lầm, mà nay tránh khỏi hố hầm đọa xa. Cảm ơn hạnh phúc nở hoa, ngẫm thời gian khó bao là chắc chiêu. Cảm ơn đau khổ cô liêu, khiến ta lắng lại học nhiều điều hay. Cảm ơn cuộc sống cuồng quay, để trân quý một phút giây yên bình. Cảm ơn ai đã vô tình ngộ ra cảm giác khi mình vong ân. Cảm ơn kẻ oán người thân, cho ta thành tựu chữ nhân chữ hòa. Cảm ơn đạo lý Phật Đà, giữa đời thuận nghịch vẫn là thông dong. Cảm ơn trời đất mênh mông, ôi sao nói trọn tiếng lòng cảm ơn. Những nỗi khổ cần nhìn thấu để vượt qua. 1. Không vượt qua thất bại. Thất bại là chuyện thường tình. Có mấy ai trong đời chưa từng thất bại. Nhưng nếu thất bại mà lại gục ngã, không thể đứng dậy được, thì phần đời còn lại có lẽ chỉ là những lời than trách mà thôi. Những người thành đạt nhất thường chính là những người vấp ngã nhiều nhất. Điều quan trọng là bạn biết cách đứng dậy sau vấp ngã. Đừng cứ nằm mãi ở nơi đó than thân trách phận. Bạn đang đợi ai đến giang tay cứu giúp đây? Cuộc đời bạn là do chính bạn quyết định. Đi con đường nào cũng là do chính bạn chọn. Nếu không biết đứng dậy sau khi vấp ngã, thì cũng đừng hy vọng đi cho tốt quãng đời phía trước vốn đầy hứa hẹn. 2. Không nhìn thấu chính mình.
không nhìn thấy được bản thân mình lạc trong vòng luẩn quẩn, không thấy vết thương của mình sau mỗi lần tranh đấu, không nhìn thấy nơi yên tĩnh ở phía sau sự náo nhiệt vô vị, chính là những nỗi khổ lớn của đời người. Người ta cứ tưởng bản thân mình hiểu mình rõ nhất, thực ra là hoàn toàn trái lại. Nhìn thấu phần sâu thẳm nhất của tâm hồn mình vốn là điều khó khăn nhất. Trong những bão giông cuộc đời, có nhiều điều khiến bạn không thể nhìn thấy hoàn cảnh của chính mình, không nhìn thấy được bản thân đang lạc vào một vòng luẩn quẩn, không thấy vết thương sau mỗi lần tranh đấu, không thấy nơi yên bình phía sau sự phồn hoa tấp nập. Bạn cũng không thể nhìn thấy đường về sau cả một kiếp nhân sinh mỏi mòn mệt mỏi, không thấy được niềm vui sau những nỗi buồn, không thấy được tấm chân tình giữa biển người xa lạ bao la. 3. Tiếc nuối quá khứ. Nếu cứ mãi miết sống trong những tiếc nuối, luyến tiếc sự ưu việt của bản thân trong quá khứ, luyến tiếc những sự việc không tới nơi tới chốn đã từng làm, luyến tiếc những hư vinh, những tiếng vỗ tay đắc thắng, thì cả đời ta sẽ dằn vặt không yên. Người ta rất dễ bị quá khứ đeo đuổi, nhất là khi nhìn lại những ngày tươi đẹp từng có. Ta luyến tiếc kỷ niệm, dù kỷ niệm chỉ còn như sương khói, luyến tiếc những điều chưa thể làm, dù chẳng còn cơ hội. Ta luyến tiếc danh tiếng, những tiếng vỗ tay đắc thắng, dù tất cả chỉ là hư vinh. Sống trong luyến tiếc, cả đời sẽ không yên. Ngày hôm qua chỉ là một cơn mưa, mưa mãi rồi cũng tạnh. Ngày hôm qua cũng chỉ là một cuốn phim, xem qua rồi cũng hết. Còn luyến lưu quá khứ nghĩa là còn sống một ngày dây dứt. Rất nhiều khi bạn phải chấp nhận rằng có những thứ không thể vãn hồi, có những chuyện không thể thay đổi, có những lời nói ra rồi không thể thu lại. Mãi luyến tiếc quá khứ chính là phủ một lớp mây mù ảm đạm lên chính hiện tại và tương lai của bạn. 4. Không biết buông bỏ. Không buông bỏ được những người và sự việc đã đi xa, không vứt bỏ được những mặc cảm về tội lỗi trong quá khứ, cũng giống như mang theo tảng đá khi đi đường dài vạn dặm vậy. Thật khổ, thật mệt. Buông bỏ ở đây không chỉ là buông bỏ vật chất, bạc tiền, mà còn là buông bỏ cái tâm sầu não, phiền muộn. Nếu bạn không thể buông bỏ được chúng, những loại nghi tâm ấy dần dần sẽ đầu độc tâm hồn bạn, khiến bạn chẳng có ngày nào yên bình. Buông bỏ cũng là cách Phật dạy để con người có thể rũ sạch trần ai, trở về với bản tính thuần hậu, lương thiện nhất của mình. Như đã nói, không thể buông xả cũng giống như người lữ hành đi đường vạn dặm, mà lưng vẫn cố cõng cả một tảng đá nặng. Làm sao bạn có thể đi đến đích cuộc đời nếu cứ chấp nhất, cứ đem những gánh nặng, những ràng buộc kia? Cuộc đời không là bể khổ, chính ta tạo khổ cho mình. Chỉ khi cái nhìn đổi chỗ, tâm hồn rạng ánh quang minh. Trong đời, dù là người lương thiện, tốt bụng hay giàu sang, thì ai cũng phải đối diện với những nghịch cảnh, những sự việc hoàn toàn trái ngược với ý muốn của mình. Nhưng đó là điều rất đổi bình thường, mà có khi sau này ngẫm nghĩ lại, chúng ta sẽ phải cảm ơn nghịch cảnh. Trong quyển Những bước thăng trầm, Ngài Narada có nói một câu:
Dù chúng ta có sống một đời sống trong sạch như một vị Phật, nhưng chúng ta không thể tránh được sự thị phi và nguyền rủa. Trái ý nghịch lòng là những điều luôn diễn ra trong cuộc đời này, và khi đối diện trước những vấn đề ngoài ý muốn, chúng ta thường hay buồn phiền, chán nản, bỏ cuộc hay sân hận, than trách số phận, ông trời bất công bạc bẽo. Tuy nhiên, mọi thứ trong cuộc đời này đều không vận hành theo ý nghĩ của chúng ta. Chúng có quy luật riêng và có lý do để đến. Một người có cách nhìn cởi mở và tích cực sẽ thấy dễ chịu, thoải mái hơn, xem đó là động lực mình chinh phục và bước gần hơn đến mục tiêu của mình. Như một công thức chung, đa phần những người dám đương đầu và vượt qua nghịch cảnh là những người thành công, bởi nghịch cảnh sẽ giúp con người đó trưởng thành, mạnh mẽ hơn rất nhiều. Tuy rằng không ai mong cầu nghịch cảnh xảy ra với mình, nhưng nghịch cảnh lại là bước đệm cho sự thay đổi một điều gì đó bên trong con người hay cuộc sống của họ. Cũng như khi cơn lũ đi qua sẽ để lại một khối lượng lớn phù sa để cây cối được phát triển tốt hơn. Chúng ta thấy những vật quý giá không bao giờ xuất hiện ở giữa đường, mà chúng thường ở trong rừng sâu, núi thẳm. Ngày xưa, để có được những viên ngọc trai, người ta phải lặn sâu xuống dưới đại dương để tìm những con trai có hạt cát rơi vào trong vỏ. Khó khăn muôn trùng và xác suất để có được những viên ngọc trai là không cao, nhưng họ có thể phải đánh đổi cả tính mạng. Hay trong những bộ phim cổ trang mà chúng ta đã từng được xem, những bí kíp võ lâm, những vật quý hiếm thường được cất giấu ở những nơi hiểm trở, khó tìm thấy. Vì sao? Bởi tạo hóa hay con người luôn muốn những thứ đó chỉ xứng đáng được sở hữu từ những con người có nghị lực phi thường. Còn những thứ tầm thường quá dễ dàng có được thì làm sao có giá trị cao. Cho nên những nơi khó khăn gây cho ta nhiều cản trở, đó lại là những nơi có những cái gì đó đặc biệt. Nhiều người thắc mắc rằng vì sao Đức Phật lại sinh ra ở đất nước nghèo nàn như Ấn Độ, mà lại không sinh ra ở một nơi giàu có, sung sướng. Cũng như anh hùng chỉ xuất hiện khi thời thế loạn lạc. Không có loạn lạc thì không có một trang anh hùng nào, vì nếu có thì xã hội cũng không ai cần đến. Cho nên một bậc vĩ nhân như Đức Phật chỉ có thể có mặt ở nơi mà con người đang rơi vào tận cùng của sự khổ đau, nhiều oan trái để giải quyết đau khổ ấy. Cho nên trong kinh đề cập là Đức Phật Di Lặc sẽ ra đời trong bối cảnh con người phải đến giai đoạn khổ đau cùng cực, cần có một người nào đó để thay đổi. Vì thế, sự cùng cực của khổ đau, cùng cực của một cái gì đó là lý do để bắt đầu thay đổi, và nó lại là cơ hội cho tất cả chúng ta. Có một câu chuyện như thế này. Những nông dân ở miền nam Alabama đã quen trồng chỉ mỗi một thứ là cây bông dùng để sey chỉ, dệt vải. Một năm kia, những con sâu bọ đã tàn phá cả vùng. Năm sau nữa, những người nông dân đem nhà cửa của họ đi cầm cố để có tiền và lại tiếp tục trồng cây bông, hy vọng vào một kỳ gặt hái tốt đẹp. Thế nhưng, khi những cây bông bắt đầu mọc, những con sâu bọ đó lại đến và phá sạch hầu hết các cánh đồng. Một số ít những người sống sót qua 2 năm đó đã quyết định trồng thử một thứ mà trước đây họ chưa bao giờ trồng. Đó là cây lạc, tức là đậu phộng. Và kết quả là cây lạc của họ nhanh chóng được thị trường ưa chuộng, đến nỗi lợi tức của năm đó
đủ để họ trả hết nợ của 2 năm trước. Kể từ đó, họ trồng cây lạc và rất phát đạt. Và rồi bạn biết những người nông dân đó làm gì không? Họ trích một phần trong tài sản của mình để dựng một đài kỷ niệm ngay giữa trung tâm thành phố để ghi công những con sâu bọ. Bởi nếu không vì những con sâu bọ đó thì họ sẽ không bao giờ khám phá ra cây lạc. Họ sẽ mãi mãi đủ ăn với nghề trồng cây bông từ thế hệ này qua thế hệ khác. Có một bức thư của một thiền sư gửi cho học trò của mình. Con thân mến, cảm ơn con đã từ London gửi thư về cho thầy như đã hứa. Ở Thái Lan, lúc này thời tiết vừa mưa vừa mát, vì mùa mưa đang qua và mùa lạnh đang đến. Thầy gần đây rất bận rộn với việc viết sách giảng dạy và thỉnh thoảng hướng dẫn thiền định. Thầy thấy trong những năm vừa qua, càng ngày càng có nhiều người trẻ hứng thú với việc thực hành thiền định. Thầy sẽ tuần tự nói thêm về điều này. Hôm qua, một học trò đã gọi điện thoại đường dài cho thầy. Lúc nói chuyện, thầy cảm nhận được người đó đang rất khổ sở. Anh ta bắt đầu câu chuyện qua điện thoại bằng lời đề nghị mong thầy giúp anh xóa tan sự khó chịu trong lòng. Có thể con không tin, nhưng dù là một CEO đứng đầu không dưới 50 nhân viên trong công ty do chính mình sáng lập, sở hữu tấm bằng của một trường đại học danh giá ở nước ngoài và điều hành một doanh nghiệp có giá trị 100 triệu bạc Thái, anh ta vẫn không thể kiểm soát cơn giận của chính mình. Chúng ta nên gọi người này là thành công hay thất bại đây? Trở lại câu chuyện, thầy đã khuyên anh ta bình tĩnh lại và nghe thầy nói. Vì đã biết thầy một thời gian dài nên anh ta buộc phải nghe theo. Thầy bảo anh ta giơ bàn tay ra xem 5 ngón có dài bằng nhau không. Thầy nói, nếu con ước ngón cái của mình cũng dài bằng ngón giữa, hay ngón áp út, hay ngón trỏ, thì hẳn là con phải phiền lòng lắm. Anh ta hỏi, vì sao thầy nói vậy? Thầy trả lời, bởi vì đó là một điều trái tự nhiên, nó sẽ không bao giờ thành sự thật. Khi mong muốn của con phi thực tế thì con chắc chắn sẽ phiền muộn. Con có thể tự hỏi rằng hình dạng 5 ngón tay thì liên quan gì đến chuyện này? Thầy sẽ giải thích ngay sau đây. Nguồn cơn việc giận dữ của anh ta là do một người thuộc cấp đã không hoàn thành đúng hạn một công việc quan trọng. Khi người đó báo cáo là công việc chưa hoàn thành, thì hiển nhiên sau đó sẽ được nghe một bài diễn thuyết dông dài. Bên nào cũng nhấn mạnh lý do của mình, bởi vì cả hai bên đều tự đề cao khả năng của mình và tự cho rằng mình đúng. Người thuộc cấp đó lại có sức ảnh hưởng khá lớn trong công ty. Cuối cùng, người thuộc cấp là người mất bình tĩnh trước tiên. Anh ta buộc miệng nói từ chức và thề sẽ không bao giờ đặt chân vào công ty. Anh ta cũng nhấn mạnh một cách cay độc rằng nếu không có anh ta, công ty sẽ không thể tồn tại. Mọi chuyện đến lúc đó đã không thể cứu vãn được nữa con ạ. Học trò của thầy, vị CEO ấy, giận phát run đối với thách thức đầy hằn học kia. Tuy nhiên, ngay khi vị thuộc cấp đi khuất mắt, sự phẫn nộ ngay lập tức nhường chỗ cho nỗi ân hận sâu sắc. Lúc này, anh ta không còn giận người thuộc cấp nữa, thay vào đó là nỗi giận dữ chính mình vì đã mất tự chủ, khiến bản thân và cánh tay đắc lực của mình, người mà anh ta đã tin tưởng suốt một thời gian dài, giờ đây trở mặt với nhau. Thử nghĩ xem, nếu con là người sếp đó và con vừa mất đi trợ thủ của mình mà không có bất cứ cơ hội mong manh nào kéo anh ta quay lại, liệu con có tức giận chính mình không? Liệu con có cảm thấy ân hận không? Nếu thầy ở vị trí của anh ta, thầy sẽ phát điên lên ấy chứ. Nhưng không phải vì thầy đã mất người trợ thủ của mình mà thầy tiếc nuối
vì đã để rạn nứt một mối quan hệ đáng quý. Thầy luôn tâm niệm một điều: trong đời mỗi người, chúng ta không nên mất kiên nhẫn hoặc xa lánh bất cứ ai cả, cũng như không bao giờ tạo điều kiện để ai đó trở thành kẻ thù của mình. Người Trung Quốc đã dạy các thế hệ của họ một nguyên tắc: 500 bằng hữu vẫn là quá ít, nhưng một kẻ thù đã luôn là quá nhiều. Trước khi chúng ta có thể trở thành bạn bè, chúng ta phải hiểu rõ nhau, tin tưởng nhau, bắt tay, quyết định hợp tác và trưởng thành cùng nhau, kể cả là quan hệ cá nhân hay trong công việc. Chúng ta đã có nhiều năm trời ở bên nhau. Nhưng đột nhiên, một ngày nọ, khi mọi thứ đang diễn ra rất thuận lợi, bỗng chúng ta đánh mất sự bình tĩnh, mối quan hệ chia cách và chúng ta đường ai nấy đi, chỉ bởi vì chúng ta là nạn nhân của sự nóng giận nhất thời. Bất cứ ai cũng sẽ vì vấn đề này mà tự nhiên trở nên phiền muộn. Hơn thế nữa, khi thời gian trôi qua, chúng ta nhận ra rằng chúng ta đã sai, và cảm giác hối hận đáng lý nên chấm dứt thì lại cứ xuất hiện và trở đi trở lại dằn vặt chúng ta. Đó là lý do tại sao trước đó thầy đã nói, trong đời mỗi người không nên gây thù chuốc oán, bởi vì không chỉ chúng ta bị kẻ thù làm tổn thương, mà chúng ta còn tự làm tổn thương chính mình bằng những hồi ức tệ hại đã khắc sâu, không thể gột rửa trong tiềm thức. Thầy đã nói với người học trò đó rằng, cũng giống như bàn tay có ngón ngắn ngón dài, con người cũng có người này người kia. Mỗi người có năng lực và trí óc riêng của mình. Trước khi chúng ta la rầy ai hoặc bị ai làm cho tức điên, dù đó là thuộc cấp, là bạn hữu, người thương yêu hay là học trò, thì trước hết hãy tự hỏi chính mình, liệu chúng ta đã giao đúng người đúng việc chưa? Hãy nghĩ theo cách đó trước mỗi lần mắng mỏ hoặc khiển trách bất cứ ai. Chúng ta sẽ nhận ra rằng người đáng bị đổ lỗi có lẽ là chính chúng ta. Điều này khiến thầy nhớ đến một bài thơ. Bởi vì người nghe không hiểu những lời bạn nói, bạn lại đáp trả bằng sự nhạo báng và khinh khi. Sao bạn không chỉ mũi dùi vào chính mình vì đã nói những điều người nghe không thấu? Khi thầy nói đến đây, thầy để ý giọng nói của đầu dây bên kia đã trở nên vui vẻ hơn, và cuối cùng thì anh ta bật cười trước những lời nói dại dột của mình. Anh ta hứa sẽ không để điều đó tái diễn. Thầy đã vui khi ngày hôm sau anh ta gọi lại và nói rằng anh ta đã giải quyết xong xuôi và đã đạt được một kết quả đáng mừng. Thầy hỏi anh ta làm cách nào. Xin lỗi, là lỗi của tôi. Đó là những lời anh ta nói với người thuộc cấp, chỉ bằng một câu nói ngắn gọn giản đơn. Vậy là trời quang mây tạnh. Con à, con hẳn đang thắc mắc tại sao câu nói xin lỗi là lỗi của tôi đơn giản như vậy nhưng lại hóa giải được tất cả, phải không? Về mặt tâm lý, tất cả chúng ta đều muốn được mọi người tôn trọng, coi mình là người quan trọng. Tất cả chúng ta đều có phức cảm bản ngã ở một mức độ nhất định, tùy vào bản chất cố hữu của chúng ta. Một số người có phức cảm tự tôn, một số có phức cảm tự ti mà họ muốn che giấu, một số lại có phức cảm chú ý cần được bù đắp. Cho dù là phức cảm gì thì Đức Phật cũng gọi ngắn gọn và giản đơn là cái tôi và cái của tôi. Đặc biệt, cái tôi quan trọng hơn rất nhiều lần so với cái của tôi. Bởi vì nếu không có cái tôi thì cũng sẽ không gây ra tâm lý sở hữu cái của tôi. Lý do cơn giận của người trợ tá đắc lực này lại nhanh chóng biến mất ngay khi nghe được câu xin lỗi là lỗi của tôi
là vì anh ta đã không cảm thấy đó là lỗi của cái tôi của anh ta. Đó là lỗi của cái tôi của sếp. Không cảm thấy có lỗi với người đổ lỗi cho mình. Cái tôi của anh ta trở nên thanh thản và không còn đổ lỗi nữa. Thực tế, việc anh ta đồng ý trở về làm việc đã khiến anh ta cảm thấy cái tôi được đặc biệt nâng cao bởi chính cấp trên của mình. Nghe có vẻ giản đơn và dễ dàng, nhưng thật sự là một việc vô cùng khó khăn. Bởi vì có rất ít cấp trên chịu nhượng bộ cái tôi của họ và đồng ý lùi lại đứng sau thuộc cấp của mình. Thầy cho rằng bí mật nằm ở cách kiểm soát cái tôi. Nếu con hiểu cái tôi của con và của người khác, con sẽ nhận thấy rằng để sống vui vẻ với mọi người, con phải tâm niệm những điều sau. 1. Không sỉ nhục cái tôi của bất cứ ai. 2. Không để cái tôi của mình lên trên cái tôi của người khác, bởi vì điều này sẽ dẫn đến sự xung đột của những cái tôi. 3. Không trộm cái tôi của người khác vì cái tôi của bản thân. 4. Không nên đặt cái tôi của mình trong từng hơi thở. Con người hoàn toàn bị cái tôi nuốt chửng. Sự nóng giận, hằn học, ác ý và hủy hoại trên quy mô rộng mà chúng ta đang chứng kiến ngày nay, tất cả đều vì phức cảm cái tôi. Nếu chúng ta không biết cách loại bỏ cái tôi, sẽ có lúc nó phình ra và trở thành cái tôi quốc thể và quốc tế, cũng giống như cái tôi kiêu ngạo và không thể xâm phạm của Mỹ. Cái tôi là nền tảng của những cơn giận dữ ở mọi mức độ, từ cá nhân đến quốc gia đến quốc tế. Chỉ khi chúng ta loại bỏ được cái tôi của mình, khi đó mới có thể loại bỏ được sân hận, khổ não và phiền muộn. Vì vậy, các vị A-la-hán, những người đã buông bỏ được cái tôi của họ, không có lý do để mâu thuẫn hay xung đột với bất cứ ai trên thế giới.